Mời các bạn cùng lắng nghe những câu hỏi và những câu trả lời thật đáng suy gẫm của sư Thích Minh Tuệ. Xin phép hỏi sư là trong pháp môn có nhiều pháp môn thưa sư, có thể là bên thiền tông, tịnh độ, mật tông và những môn pháp hoa, liên hoa. Với cái nhân duyên thù thắng nào sư đến với cái pháp môn 13 hành động đạo thưa sư, và cái kinh nào để cho sư được cảm thấy là được cái sự mà gia trì để đưa sư đến cái hạnh như vậy? Vâng, Nam Mô Di Đà Phật. Dạ, kinh Tịnh Độ Tông, Thiền Tông, Mật Tông, hay là Khất Sĩ, hay Nam Tông, Bắc Tông, hay là Nikaya, A Hàm, hay là tất cả tam tạng kinh điển tận luật, nếu mà ai tu hành theo Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì đều là dẫn đến 13 hạnh đầu đà. Cũng có người là tu theo pháp môn niệm Phật, họ ở một chỗ, nhưng mà con nghe kinh Nikaya với lại ở trên nói chung là phương diện tổng trì, con thì bây giờ là cả 13 hạnh đầu đà, cả niệm Phật, cả thiền tông, cả mật tông, nói chung là hữu duyên gặp hiểu được cái gì là con hành trì, chứ con không phải là một pháp môn 13 hạnh đầu đà gì hết. Dạ cha A Di Đà Phật. Xạ thụ. Dạ thưa sư, ngoài cái 13 hạnh đầu đà, và sư cũng chia sẻ là tất cả những cái hay, những cái tinh túy trong Phật giáo mà sư có thể thực tập và cho cái thân tâm được an lạc và đến cái định, thì thưa sư là ngoài những cái giới đó thì sư có những cái giới nào mà cũng như là có nguyện vọng riêng cho sư không? Dạ. Sư được tinh tấn hơn. Dạ, cái nguyện vọng lớn nhất của con là phát nguyện tu thành vô thượng chánh đẳng giác, để làm lợi cho mình với lợi cho mọi người. Cái đấy thì đem cho con đến tinh tấn tốt đẹp hơn cả. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Dạ thưa Phật có dạy là thân người giống như là cái con rùa mù mà chui lên mặt biển vô cái bọng cây thưa sư. Dạ. Dạ, thì nói là cái thân tứ đại này rất là khó được. Nếu mà sư mà miên mật và hành trì 13 hành đầu đà này, mà nếu một ngày nào đó cái thân vô thường có xảy ra những sự cố như vậy đó, thì với cái hành động đà này có thể ảnh hưởng đến vấn đề tu tập của sư hay không thưa sư? Vâng, cái thân người thì cũng khó được, nhưng mà nói chung là ai mà biết thì cũng dễ được, cũng khó được, chứ không phải là nói là khó đối với những người mà họ làm ác, họ không nghe lời Phật dạy thì rất là khó. Nhưng mà những người mà tinh tấn, siêng năng mà đặt niềm tin, đức tin ở Đức Thế Tôn thì nó cũng dễ. Dạ, nhưng mà nếu mà mình theo nguyện hạnh vô thượng chánh đẳng giác, đời này chưa thành, mình đời sau mình có niềm tin, mình đâu lo đâu, mình phát nguyện, nhưng mà đặt niềm tin ở giáo pháp thì nó khó mấy. Nhưng mà rồi mình không phải là nó không có khó, nhưng mà nó vẫn có cái mà. Nhưng mà kêu nói là không có thì mình mới được, nhưng mà kêu là khó hành nhưng mà mình vẫn hành được cơ mà. Dạ, A Di Đà Phật. Mình có niềm tin là mình đều thành tựu chứ không lo. Cơ bản là mình không có niềm tin thì mình không làm được, nhưng mà mình đã có niềm tin, mình đã có hạt giống, chờ thời cơ mưa xuống hay là nảy mầm thì tươi tốt lại thì nó thành tựu, không vấn đề gì hết. Nhưng mà cơ bản là mình phải gieo được cái thiện căn, tin vào đức tin, rồi tinh tấn tu hành theo giáo pháp, nghiêm trì giới, tu hành đầu đà thì không có cái gì là không thành tựu được. Nếu mà có một cái ước nguyện nào đó mà viên mãn giới luật thì ước nguyện đó sẽ thành. A Di Đà Phật. Nam Mô Di Đà Phật. Dạ, sư cũng có chia sẻ rồi là nếu như mà có phạm giới, giống như một ngày đó cái vườn công đức không có thì ngày sau mình trồng những cái vườn công đức, mà nếu có như vậy hoài thì có công đức không thưa sư? Dạ, nói chung là tất cả mình đầu tiên mình có công đức mình phạm rồi, nhưng mà mình lại lấy lại, nó lại có lại chứ không vấn đề gì. Làm ác nhưng mà đến phút cuối mình biết mình ăn năn, mình quay lại, mình giữ. Có nhiều người làm đồ tể cả đời, làm ác nhưng mà phút cuối họ niệm Phật, họ buông xuống, họ không làm nữa, không bao giờ vĩnh viễn, thì thiện căn của họ vẫn thắng, vẫn tốt đẹp, không sao hết. Dạ, nằm không gì ra vật trợ. Dạ, xin phép sư cho câu hỏi là anh Báo có chia sẻ là hiện tại thân của đại sư có một số bất an, cũng nói chung là cũng có thể là ảnh hưởng đến những cái cảm xúc thọ tưởng trong cái thân hết. Sư dùng những cái cách nào để tiết chế cái đau đó thưa sư? Vâng, cái đau nói chung là ở đời thì ai cũng có bệnh cả. Sanh già bệnh chết ai cũng có bệnh. Ở người thì
bệnh về thân, bệnh về tâm, nhưng mà có cảm thọ, mình tu hành tinh tấn, kiên trì giới luật, mình kham nhẫn, với lại ở trong cái đó là mình gìn giữ giới, không phạm giới hộ trì cho mình, với đặt niềm tin giáo pháp, mình sống ở trong giáo pháp, mình thấy vui vẻ, hoan hỷ, hạnh phúc, không có biết mệt mỏi, không có buồn chán thì mình mới khắc phục được. Nhưng mà mình sống ở trong giáo pháp mà mình thấy cho có hay qua loa với không thành tựu, không kiên trì thì cũng không khắc chế được. Bệnh tật thì cũng có thể là có khi mình khắc phục được, có khi mình không, có người cùng theo giáo pháp mà có người khắc phục được, có người không khắc phục được, chứ không phải là ai cùng theo nó là tuy được hết đâu, không phải, tùy theo căn duyên. Nhưng mà đa số mà những cái người mà kiên trì giới luật, mà những cái nghiệp, những cái cảm thọ thông thường thì họ khắc chế được, trừ những cái mà nghiệp quá khứ nặng hay là những tới mình khắc chế không nổi thì mình phải theo nghiệp đó. Nhưng mà đa số là theo nó chuyển cho mình thì mình vui vẻ, mình kham nhận được. A Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Lúc mà nó lên cơn đau thì sư quán những cái pháp gì để cho cái tâm được thanh tịnh của sư? Vâng, nói chung là tùy theo cảm thọ gì mình quán. Nhưng mà đa số chẳng hạn như tham dục tới thì mình quán bất tịnh, hay là sân hận tới, hay là mình rải tâm từ bi, hay là ngu si tới thì mình quán nhân duyên, hay là ngã mạn tới thì mình quán vô thường, để mình tiêu diệt. Tùy theo những cái gì mình cần tới thì mình đau đớn hay cảm nhận tới thì mình nói chung là quán về những cái lĩnh vực đấy, quán tất cả các cảm thọ chứ không phải là mỗi cái gì. Nhưng mà đa số thì xoay ở trên tứ niệm xứ, thân thọ, tâm pháp, mình quán là đủ rồi. Học ở trong đấy nói chung là nhớ đấy, những cái lời Phật dạy ở trong kinh mình quán theo, mình làm theo, mình hành trì. Với lại mình hành, chẳng hạn như là mình đi trên đường bộ hành, mình rát, mình đau, hay là mình ngồi kiết già mình đau thì mình kham nhẫn, mình quán ấy, giới luật của mình xích mẻ hay làm cái gì, hay là chưa hoàn hảo, hay là nó đau cái này, hay là mình kiên trì như thế này nó chưa được thì mình có thể nói là mình tập lại, mình kham nhẫn lại, mình sửa chữa lại xem có cái gì bị lỗi hay là không, nó dẫn đến đau mà mình chịu không nổi thì mình rà soát lại giới luật của mình, rồi mình nói thôi bữa nay mình làm chưa được, để hẹn ngày mai đó mình chiến đấu lại. Bình thường hôm nay thất bại, mai mình làm lại miết, kiên trì rồi mình cũng chịu được. Chẳng hạn như là ngồi kiết già chẳng hạn, đau bữa nay mình ngồi 1 tiếng, kêu đau quá thôi mai mình cố gắng lên tiếng 10 phút, bữa sau nói là tiếng 10 phút mình lên tiếng rưỡi chẳng hạn, 2 tiếng mà thấy không được, nó có lý do gì mình chưa được thì lại tiếp tục. Nói chung là kiên trì, đừng có từ bỏ, đặt niềm tin mãi mãi thì chắc chắn mình sẽ thành tựu, không sao. Nhưng mà cơ bản là mình không có niềm tin, với lại cái sức tinh tấn của mình ý, tinh cần siêng năng của mình với sống chánh niệm, sống miết, không có buồn chán. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Dạ thưa sư, cho hỏi là sư cũng đã chia sẻ rồi, nhưng mà con muốn hiểu sâu hơn chút xíu là pháp thiền có tọa thiền và có kinh hành thiền. Thì khi mà tọa thiền thì sư có những cái pháp định như thế nào, và kinh hành thiền sư có những pháp định thế nào thưa sư? Vâng, pháp thiền thì tứ niệm xứ, định niệm hơi thở, nói chung là xoay quanh tứ chính cần. Nói chung là ngồi thiền, hay là nói chung không phải là ngồi cục để thiền, hay là đi kinh hành, hay là tọa thiền gì cũng thế. Đi ngồi thì mình biết là mình ngồi, đi kinh hành thì mình biết là mình đi kinh hành tỉnh thức, ngồi cùng tỉnh thức. Nói chung là hướng đến xả bỏ dục tham, tham sân si ở đời, khắc phục những cái đó để đem đến ly dục, giải thoát khỏi khổ đau. Mà với lại hơn nữa là mình học được rồi, mình ly dục rồi để hướng tới để chia sẻ với mọi người nữa. Mọi người cùng ly dục, mọi người cùng tốt, mọi người cùng giải thoát để chân chánh hơn cả, tốt đẹp. Dạ. A Di Đà Phật. Và mọi người cứ thoải mái. Thưa sư, cuộc sống bây giờ đó, vật chất kim tiền nó làm cho mọi người luôn mê, nó giống như một màn đen tăm tối bao phủ cho mọi người. Thì sự xuất hiện của thư giống như một tia sáng, một tia hy vọng cho chúng con. Như vậy cầu xin sư có thể chỉ bảo cho chúng con một con đường tu tập
nào đó để tụi con có thể được thanh tâm, thanh tọa, thanh tịnh. Nam Mô Di Đà Phật. Cái chị bảo thì con không có ấy, nhưng mà con thì cũng giống như mọi người thôi, cùng xem con với mọi người cũng sống như người thân với cha mẹ. Nhưng mà con cũng khuyên mọi người nói là nên tiếp cận với kinh sách. Giờ thì Đức Phật với lại những A-la-hán không gặp, những người tu hành không có, nhưng mà mình còn một cái quý đó là kinh sách vẫn còn. Mình tiếp cận với kinh sách Nikaya, A Hàm, Tam Tạng kinh điển, trạng luật, ở đó mình kiên trì, mình đặt niềm tin, mình tu hành được, hiểu biết mình tu hành được. Còn hiện tại ở đời ai dục tham thì kệ người ta dục tham, mình hiểu rồi mình từ bỏ dục tham. Mình tự cho mình rồi mình nói những người xung quanh này dần ai hữu duyên với mình thì mình nói, còn ai chưa hữu duyên thì đợi duyên khác. Nhưng mà mình biết như thế rồi, mình hiểu biết cái đời sống dục tham là khổ đau, thì con cũng biết được như thế thì con cũng tập như thế. Chứ con thì cũng không có dám nói để dạy ai cả. Nhưng mà con cũng chia sẻ với mọi người là nếu mà ai tu hành giữ giới, tu hành đặt niềm tin ở Như Lai chánh đẳng giác thì những người đó sẽ được hạnh phúc. Còn ai mà không nghe, chống lại thì đau khổ đến với họ lâu dài thôi. A Di Đà Phật. Dạ thôi. Còn một câu nữa con cũng muốn xin hỏi Thư là sư cầu trắng tỉnh giác. Vậy sau khi sư đã thành tựu, con nói chuyện với con không phải chắp tay đó. Dạ. Thì sư có dự định như thế nào để cứu rỗi chúng sinh không ạ? Cái trước tiên đó là mình mà muốn cứu rỗi được ai đó hay là giúp cho ai đó thì tự mình cứu mình trước đã. Tự mình thành tựu chánh đẳng giác trước đã. Khi mình thành chánh đẳng giác được rồi mình mới cứu được. Chứ giờ mình chưa thành chánh đẳng giác mình cứu với ai được. Chẳng hạn như là mình muốn cứu người chết đuối, mình phải học bơi đấy chứ. Mình phải thuần thục, mình giỏi rồi mình sẽ cứu được. Nhưng mà nếu mà con phát nguyện đó, mọi người đấy thôi, khi mà con thành chánh đẳng giác được, con sẽ cũng như một người bơi giỏi hay cái gì thì con sẽ cứu được những người chết đuối đấy. Chứ giờ thì chưa được, nhưng mà đến một duyên nào đó sẽ tới thôi. Tại vì khi có đi thì có đến, có nguyện thì sẽ có. Nhưng mà với một mình con thì không nổi, nhưng mà con cũng muốn là nhiều người tránh đẳng giác để cứu được nhiều người lại tốt đẹp hơn, hạnh phúc hơn. Dạ, A Di Đà Phật. Nam Mô Di Đà Phật. Giúp người khác có trí tuệ, mình có được giải thoát, mình bày cho người khác có giải thoát là như thế là đảnh lễ rồi, là cái đấy là tốt đẹp nhất, chứ không có cái gì hết á. Hạnh phúc nhất là như thế. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Con cũng muốn nói với mọi người là hãy nên tạo đức tin ở Đức Thế Tôn Như Lai chánh đẳng giác, hướng tới làm điều thiện, bố thí, trì giới, tu thiền định, hướng tới cái đời sống được hạnh phúc an lạc lâu dài cho mình nhất, có phước báo, đời này vui, đời sau vui, khi nào cũng được giải thoát, được hạnh phúc. Không nên làm ác nhiều. Làm ác nhiều rồi lại khổ đau lâu dài cho mình thôi. Ai cũng mà tuy là như thế, nhưng mà con cũng ước nguyện cho mọi người sống đều được hòa bình, hạnh phúc. Dạ, A Di Đà Phật. Nam Mô Di Đà Phật. Thưa sư, có một số video cũng quay cơ sư cách đây cũng mấy năm rồi, con thấy sư có cầm một cái máy nghe kinh đó. Dạ. Thì trong cái máy nghe kinh đó, cái kinh nào là cho sư cảm thấy là cái duyên nhất của sư? Dạ, kinh nào con cũng có duyên cả. Tại vì nghe đến kinh nào mà làm cho mình bỏ cái điều ác, làm điều thiện, tinh tấn tu hành, đem tới là điều ấy chứ. Mình không phải là nói kinh này tốt hơn, kinh kia tốt hơn gì hết á. Phù hợp trong Tam Tạng kinh điển, kinh ai tùy theo mỗi căn duyên. Người đủ duyên với pháp môn này, người đủ duyên với pháp môn kia thì họ nghe ấy. Theo con thấy bộ kinh nào con cũng thấy bổ ích cả, cũng tốt đẹp cả. Dạ. Là có cái duyên với cái kinh đó thì mình sẽ cảm nhận được nó mạnh liệt hơn. Dạ, mình có duyên với pháp môn đó, pháp hành đó. Chẳng hạn như có người thì 13 hạnh đầu đà, có người thì hạnh trì niệm Phật, có người thì ngồi thiền, có người thì nhẫn nhục tùy công đức các thứ của họ, các cái pháp môn của họ như thế. Có người thì chuyên đi làm thiện, hay là gọi là những cái nguyện hạnh ba la mật của họ, giống như kiểu bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ. Những cái đó thì họ theo bồi bổ của họ thì họ đều làm, chứ không phải là nói kinh này tốt, kinh kia không tốt gì hết. Kinh nào cũng tốt đẹp, mình cơ bản là mình có hiểu nghĩa được hay không. Chứ mình chưa, những kinh mà mình chưa nghe xong rồi mình chưa hiểu, mình chê cũng không được.
những nào kinh nào mà chưa hiểu thì để sang một bên, chứ không là mình lại hủy bán. Tại vì có khi là trí tuệ mình chưa hiểu đến, chưa đủ duyên để hiểu, mình lại nói lại cũng không phải. Và Nam Mô Di Đà Phật. Nam Mô. Cảm ơn sư. Dạ. Sư giữ giới thì sư có thể chia sẻ là khi mình giữ giới đúng luật đúng giới đó thì mình sẽ sanh định và định sanh tuệ. Thì trong cái định đó có những người họ cũng thiền định rồi họ thấy những cái cảnh này cảnh kia đó, thì theo trong nhà Phật mà sư cũng đã tu hành 13 hành đầu đà đó, thì con theo cái cảm nhận của con thì sư cũng có một cái định ở trong đó. Thì khi mà mình vào cái định rồi, những người con nói là những người tu tập của sư họ thấy những cái cảnh này cảnh kia, cái đó là không thật luôn. Vâng, cái định như thế thì nói chung là cô thấy như thế thì chẳng hạn như là nói rồi lại gây ra hoang mang cho người khác thôi. Mình chỉ biết như thế, có nhiều cái này cái kia, giống như mọi người nằm mơ mà không cần định gì cũng thấy cảnh này cảnh kia chứ. Nhưng mà có cái thật, có cái không thật. Nhưng mà cái định của mình học ở đây của Phật đó là tỉnh giác, tỉnh táo, không thấy cảnh này cảnh kia, thực tế bình tĩnh, bình thản, không có buồn khổ, không có lo âu, được thoải mái, tỉnh táo, được có trí tuệ, được sáng suốt, được an lạc, được thoải mái, không tham, không sân, không si. Chứ mình có định rồi mà ra ai người ta mới nói cái sân đâu được, hay là thấy tham dục cũng không được. Định của mình là để phục vụ như thế, chứ không phải là định của mình là để thấy cái này cái kia rồi nói cho người khác không biết, rồi lại lòe người ta rồi nói bậy bạ, làm cho người ta hoang mang rồi thần thánh hóa hay cái gì, cái đấy không phải. Và cái mà nói rằng khi định mình mà khi mình như mọi người hồi này hỏi, đấy là kham nhẫn các cảm thọ đau được, ngồi kiết già được, ngồi thiền được, không đau, hay là kham nhận được một số bệnh đem đến để khắc chế chữa bệnh cho mình, để đem lại cuộc sống mình hạnh phúc, ít tham lam hơn, ít bỏn sẻn hơn, ít keo kiệt hơn, cởi mở với mọi người hơn, được cuộc sống hạnh phúc hơn. Đó mới là định, mới là giới. Mục đích của mình như thế, đem đến cuộc sống hạnh phúc an lạc lâu dài, chứ không phải là mình tu để tôi thấy cái này ông kia, quỷ này thần kia. Và Nam Mô Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Con hỏi là con cũng có coi YouTube cũng rất là lâu rồi, thì lúc con thấy sư khi mà sư đi lần đầu tiên đó, sư mặc áo già nam, rồi sau đó sư có quấn cái y trắng mà cầm cái như là cái thùng mà bằng nhựa đó thôi. Rồi sau này sư bắt đầu mới là có những cái y khác đó. Thì trong cái thời gian đó mà sư đi như vậy thì cái vấn đề khó khăn của sư là như thế nào, và cái cảm nhận đối với sư thôi trên cái bước đường tu tập như vậy thì sư cảm nhận như thế nào với sư? Vâng, cái cảm nhận mà khó khăn đối với mình nhất là cảm nhận thiếu niềm tin, tham, sân si nó khó khăn cho mình sợ hãi, mình lo âu hay là cái gì, nhưng mà mình đặt niềm tin. Đây là chánh đẳng giác, đây là Phật, niềm tin bất động như thế, rồi mình sống điều đúng đắn, không có sai phạm gì, không lo lắng, không sợ hãi gì, kể cả không mất mạng hay là cái gì thì mình khắc phục cái đó thì mình hoàn thành được. Nhưng mà nếu mà mình còn nghi hoặc, nghi ngờ hay không, là cái đấy là cái sợ hãi, cái tai hại của mình. Đặt niềm tin, mình có tinh tấn, mình đặt niềm tin như thế rồi mình tinh tấn, mình tu hành thì mình không sợ hãi cái gì, mình khắc phục được, mình vượt qua được. A Di Đà Phật. Cảm ơn mọi người. Con ước nguyện cho mọi người cũng giống như ước nguyện cho cha mẹ mình, mọi người cũng được hạnh phúc. A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nhỏ lớn con cũng được học tu tập, mà mặc dù là không có thành tựu gì lắm, nhưng mà những cái thời gian đầu hoặc lúc còn trẻ thì thấy cũng khi mình tu tập, không phải tu tập mà thiền định. Thiền định thì thấy cũng có là thấy được thanh tâm mình rất là an lạc. Nhưng mà càng về sau này thì tự nhiên không hiểu sao thiền định không có mang lại cái kết quả như lúc đầu. Thì không biết là con mắc phải cái lỗi gì không? Vâng, mắc một lỗi là mình chưa xả ly đời sống của dục tham của mình, mà mình đòi vào thiền định này thiền định kia không được. Mình phải trì giới, mình xả bỏ, buông bỏ xuống. Khi không còn phiền não thì mình mới tiếp xúc vào đó. Còn khi mà mình vẫn còn đầy dục tham, mình vẫn chưa buông bỏ, mình cố để mình vào thiền này thiền kia thì nó bị cản trở, bị gọi là tẩu hỏa, nên là nó không cho chứng ngại, nó không cho mình vào đấy. Nên là mình mà càng hành trì thiền này càng tai hại, càng tệ hại ra chứ không tốt đẹp. Nên là mình muốn thì mình phải làm thiện, mình buông bỏ đời sống nhiều giới, kiên trì một thời gian cho nó ít phiền não rồi mình lại ngồi thiền.
Dạ, theo rừng giới định tuệ. Dạ thưa Nam Mô Di Đà Phật. Giống như bản thân của con thì con có hứa là khi mà ba tới một cái tuổi nào đó, hoặc là khi ba con qua đời đó, thì trước hoặc sau đó thì con hứa con ăn chay trường, là cái đó cái hứa là mình tâm nguyện thôi. Dạ. Nhưng mà con cũng đã thực hiện được. Vấn đề chướng duyên đó là tại vì con nấu ăn trong nhà cho bà xã và cho hai đứa con, thì con lại không thực hiện được cái vấn đề đó. Nhưng mà đối với tâm con thì con không có nghĩ là sát sanh, không có nghĩ là ăn ngon, không nghĩ ăn no, coi như là mình không cần. Nếu mà mình hướng như vậy mà mình không có thực hiện đúng thì không biết là có đối với Đức Phật mười phương, đối với chư thiên mình có bị phạm lỗi không? Phạm lỗi là nói giáo chứ, họ hứa. Mình thường hứa cái gì mình phải làm bằng được. Chẳng hạn như là hứa cho ai cái gì thì phải cho, hay giúp ai cái gì phải giúp, hay là làm được cái gì thì mình phải làm. Tại vì ở trong đời là có cái hạng người mà nói như thế nào làm như thế đấy, làm được, nói được, làm được là tốt đẹp, là hạnh phúc nhất. Mình đừng có để rồi nói lại không làm. Nó là cái giới nói láo, nói dối không hay, không tốt đẹp. Nhưng mà giờ mình sửa. Dạ, sẽ thưa Nam Mô Di Đà Phật. Trước khi mà sư sẽ chia tay với anh Lâm ở bên Lào đó sư. Dạ. Sư có tặng anh 2 câu kệ và sư có vẽ cái vòng tròn á. Dạ. Chưa cho con hiểu được cái ý của cái vòng tròn sư vẽ này. Vâng, cái vòng tròn chữ ký đó thì ngày xưa ở Việt Nam thì con tặng cái vòng tròn chữ ký đó cho Thiên Định Tuệ rồi. Nhưng mà gặp ấy thì con cũng nói là không có tham, không có sân, không có si. Nói chung là tất cả đều không có cái ác, hướng đến cái điều thiện, trong trắng, trong sạch, lúc nào cũng có trí tuệ viên mãn, tròn đầy, đối với hướng đến cái điều hạnh phúc, an lạc, không có chứa những cái điều ác. Dạ. Vậy cái đó có nghĩa là không chấp trụ và không có luyến. Vâng, không có luyến ái, không có dính mắc một cái gì ở thế gian, hướng đến giải thoát niết bàn. Dạ. Con có giải thích cái câu đó là con sợ con giải thích sai thôi. Vâng. Còn cái biết sư để cho vâng, dạ thưa. Vâng. Để cảm ơn sư để cho con cái tư duy gặp sư hôm nay. Vâng, ở đó thì 2 câu thôi, còn thiếu 2 câu nữa. Ở đó thì những cái hình như 2 câu đó là những cái điều trí tuệ thì do tuệ mà nó sanh cái thiện ấy, thì do tuệ mà sanh, mà ác thì cũng do tuệ nó diệt. Nếu mà mình có cái thiện, cái suy nghĩ thiện nhiều thì cái ác nó không khởi được. Vâng, đúng rồi. Thì có cả thiện viên mãn đầy đủ thì lúc nào cũng được hạnh phúc, an lạc, đem đến giải thoát niết bàn, có trí tuệ, được làm lợi cho mình với lợi cho người khác nữa, lợi cho cả hai. A Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Vâng, con ước nguyện mọi người hạnh phúc nhỉ, mọi người thấy hoan hỷ không? Hoan hỷ nhỉ, xạ thu.